Và xin mời cả nhà cùng ăn phở với hai cha con mình ha. Đây tô phở tái bắp gốc hành đó cả nhà. Món phở quen thuộc với hai cha con mình ha, và cũng là cái quán quen thuộc luôn. Đặc biệt là cái tương ớt các bạn, tương ớt họ làm khác chỗ khác mình ăn rất là ngon nha. Các bạn nhìn thấy tô phở tái gấp tại bắp gốc hành ha, nhìn thấy hấp dẫn không? Đó. Đây là tô phở của con trai mình ha. Phở đây rất là ngon cả nhà, họ nấu rất là ngon luôn. Đặc biệt bánh phở Sài Gòn các bạn, ăn rất là mềm và ngon ha. Cái tương ớt cũng khác của chỗ khác. Con trai mình thì rất thích ăn phở ở đây ha. Bạn nhìn thấy tô phở hấp dẫn không? Rất là ngon luôn á. Cái nước họ nấu không có ngọt đường lắm mà ngọt từ xương thịt đó các bạn. Có cái vị mặn mặn giống như là ở miền Đông vậy ha. Còn số chỗ khác thì họ nấu theo kiểu miền Tây, cái nước phở nó ngọt hay ngọt đường thì mình không thích ăn ha. Con trai mình ăn rất ngon lành không? Rất là thích ăn phở ở đây luôn á. Và nấu theo cái vị của người Sài Gòn cái gì? Ngọt ngọt từ xương thịt và cái ngọt của bột ngọt á, chứ không phải là ngọt từ đường ha. Mà nói tóm lại nước phở họ nấu ngọt thanh rất là ngon luôn.